Đầu bù tóc rối vài cọng leo que nữa nè. Chào mọi người. Mọi người biết mình đang chuẩn bị tùm lum tá lả như vậy là để làm gì không? Mình chuẩn bị đi chơi. Nhìn mặt bộ đồ nó biết đi chơi rồi, chả để đi học. Thì ra là giáo viên trường mình cũng không cho mặc như vậy đâu, bỏ đi. Là mình chuẩn bị tới ATT for Fun. Và một chỗ nữa là nơi mọi người hay nói là tòa tháp Đài Loan 101, nhưng mình thấy nó rất là giống cơm hộp, là cái tòa mà Taipei 101 đó. Nhưng mà mình sẽ đi cái Taipei 101 trước, rồi xong sẽ bắn qua cái chỗ là lạ hít hà bên bên. Cái chỗ ATT for Fun này thì mình không thấy nhiều người giới thiệu lắm, nên mình cũng chưa biết nó có gì thú vị. Nên là mình sẽ đi thử cái kia trước, rồi bắn qua cái này xem có gì thú vị không, mà mình sẽ báo lại cho mọi người nè. Bắn. Ý dễ thương quá. Táo nhỉ. Ẩm thực Mã Lai đã xuất hiện. Bánh cute. Nhưng mà mắc quá. Mắc lắm luôn. Cái đặc sản Đài Loan 70.000. Ở Đài Loan có phiên bản siêu bù của Hello Panda. Ở Việt Nam chỉ có một hộp nhỏ xíu thì hồi đã 15.000. Một hộp này bộ vậy mà 70.000. Bia. Cái này không phải là này, nó là rượu mận cao hơn. Đây là một chai rượu mơ, mọi người thường đọc là rượu mận. Rượu mơ trước khi mà nó quéo thành cái cục màu nâu nâu thì nó sẽ có màu dáng như vậy, hình dáng như vậy, màu xanh sáng và khá tròn, hoặc ú rồi. Bị nứt nữa chứ, chắc lấy hộp. Đây là một phần đầy đủ tất cả các loại đậu. Đậu đen, đậu xanh, đậu trắng, hạt sen, táo, đỏ và một loại bột kỳ lạ nào đó. Có cả gạo lứt nữa nè. Người ta sẽ đóng hộp nhỏ nhỏ như vậy, giống như một cái cốc giấy. Đây là khu đồ ăn. Chuyên về các món vịt quay Bắc Kinh, thịt heo. Nãy giờ đi kiếm đồ ăn có quay cho mọi người thấy rất nhiều quán ăn mở cửa lung linh lắc lắm, nhưng nó không bán cho mình. Mình buồn vì tim mình đau. Nó hẹn mình 11 giờ quay lại mà giờ mới có 10 giờ sáng, ăn cái gì? Mọi người nhớ phải 11 giờ, bằng cách nào nó 11 giờ mới được bước chân tới đây ăn. Không phải sẽ đứng đợi hoài, đợi mãi mới được. Lên. Mà nếu đi sớm một chút thì vẫn có Mos Burger và McDonald's nếu mọi người thích ăn, nhưng mà mình thì sáng sớm ăn hai này nó hơi ngậy một chút, nên là mình sẽ đứng đợi tới 11 giờ xem có gì ăn không. Mà không phải chỉ có mình đợi đâu, có những người đi làm họ cũng đang đứng đợi. Một số đã quá bất lực nên họ đi ăn Mos Burger, còn mình vẫn đứng đây vẫn đợi với mọi người dân. Vui đi, thấy vui đi, vì cuộc đời. Loại trà sữa siêu đắt tiền ở Việt Nam, chắc cũng tầm 7-8 chục chai hồi xưa mới bán, bây giờ thì hết trend rồi, và ở đây bán chỉ có giá là 21.000. Ahihihi, đồ rẻ tuyền. Mình đã tìm được một chỗ rồi. Ở đây là ngay trong cái siêu thị nào đó, là lát có tên lại. Ở đây thì một phần cơm hộp các bạn sẽ có quyền lựa món, xong rồi người ta sẽ cho các bạn kèm thêm một phần salad và một phần canh luôn. Mình đã mua được rồi đó. Tất cả 3 phần ăn và 3 phần canh chỉ có 450 đơn khoảng. Hơn 300. Mà rất là đầy đủ. Và đi ra tính tiền đi đó. Sau khi mua đồ xong thì các bạn có thể tới khu food court để ngồi. Và
Mình để ý là ở khu vực nào mình làm thuê hay xóm chợ hay thành phố thì người dân Đài Loan đều sử dụng hộp giấy, túi giấy, bao giấy, không sử dụng nhựa. Khi các bạn mua nước thì sau đó người ta sẽ tự cho ống hút luôn, không cần phải lăn tăn đi đâu hết. Đây trà sữa rẻ tiền của mình đây. Chè ba thành cô, mỗi người sẽ được 1% nóng hổi trong hộp giấy. Một phần cơm 100 mấy, nhưng mà tất cả đều là đồ tươi sống xanh sạch đẹp hết, được nhà dân trồng đem lên buôn bán thôi, chứ không phải là đồ gì đâu, nên phải là tươi mới lắm nên giá nó mới nhỉnh một chút. Và ở trong đây cũng là trong một cái mall lớn nên giá như vậy là mình cứ quan hệ được. Phần nào cũng phú động như vậy, và có luôn cả một phần cơm thì sẽ có một phần gạo lứt và một phần cơm nghệ bình thường, cơm nghệ hoặc là cơm rang vàng. Các bạn có thể chọn là một loại này không hoặc một loại này không hoặc cả hai loại gì đều cùng một giá tiền. Mọi người đang chờ những tình cúng kìa. Năm ngoái mình ăn rồi, năm nay không vô nữa đâu. Bật lắm, đợi bật lắm. Bây giờ mình mới đi vòng vòng xung quanh để kiếm đồ ăn. Kiếm tài cúng thì thấy gian, nên mình thấy cũng hơi ngán. Nhưng mà nếu các bạn nào không ngán thì nên chờ. Rất là đông luôn. Mình đang đường đẹp. Mình đang trên đường đến HTT Phúc bị léo lưỡi luôn, nắng quá léo. Đi qua cái nó hết xương. Hết xương. Ở đây có nhiều loại Chống giữ mắt và chống lão hóa rất là kỳ lạ. Mắt thì có bình thường nhưng mà còn cả môi, 2 rãnh môi thì ở đây nó sẽ hay bị nhăn. Dùng này nó sẽ hay bị nhăn. Người Đài Loan cũng thích baby luôn. sống cũng như là con tôi thôi. Không biết là có vô được không nên mình sẽ không vô. Đây là Spirited Away. Đây là vô diện, đây tấm bồn, matcha, chắc vậy. Kìa, anh trai sắp chuẩn bị ăn rất nhiều, ăn thật nhiều, ăn hết. Ăn hết. Tao ăn hết của nhà mày hả? Hi hi. Tất cả mô hình nhân vật đều có hết, với giá là 56.000 một bé. Dễ thương nè, làm rất là chân thật. Một phiên bản Totoro siêu khổng lồ, giống như cái nệm bự ơi là bự ở nhà. Mà nó đã được khóa kín bởi một thân cây. Đi xong thì mình mới biết rằng thì đã hai đứa này không liên quan gì với nhau trơn, thì không liên quan gì với nhau luôn á, không có gì để so sánh mà cũng không có gì để làm cái gì để mà tách biệt hai má tôi ra hết. Là tại vì một bên là để ăn uống và một bên là để mua sắm thì liên quan gì với nhau. Chỉ có cái là chỉ ảnh hưởng tới túi tiền của người tiêu dùng thôi, đúng không? Vừa phải đi bên đây, vừa phải đi bên đây, tức là ăn cho ngập mặt xong đi tiêu hóa một cách shopping hết tiền đi về. Ở Taipei 101 á, thì nhiều người đã đi rồi thì ai cũng biết là trong đây chủ yếu là các nhãn hiệu mà kiểu lớn lớn là chính, như là Calvin Klein hay là mấy cái mà nổi á thì mới nho vô đây thôi. Còn chủ yếu là mấy cái quầy ăn uống là chính, tại vì cái khu đồ ăn của họ làm nhiều, còn mà có đầy đủ các món Thái Lan, Ấn Độ, Việt Nam rồi còn có cả món chính gốc Đài Loan rồi món Pháp gì cũng có hết, nhưng chỉ có cái quan trọng là 11 giờ mới bán như mình đã nói. Thế cho nên là ở đây thì chịu khó đi tới 11 giờ để ăn thì cũng được. Rồi sau đó thì hấp nhẹ qua bên ATT Phuphen. Cái chỗ này thì khá mới, mà thì thường là do nó bị lấn át bởi con mẹ hộp cơm hộp á, nên là ít ai tới. Có tới thì cũng là người địa phương là chính. Trong đây thì cũng 11 giờ mới bắt đầu kiểu đông, mọi người mới bắt đầu ra ban buôn bán các thứ, nên là trong đây hầu hết chỉ là, cũng không hẳn là hầu hết, nhưng mình thấy là mọi thứ đều liên quan tới mỹ phẩm và quần áo. Cứ lầu một quần áo thì xuống hầm là mỹ phẩm, lên lầu cũng mỹ phẩm, xuống lầu cũng quần áo. Nói chung là ở bên đây thì shopping thoải mái, và có nhiều cái khu á nó bán kiểu mà nó không hẳn là một cái shop mà chỉ là mấy cái khu rào lại á,
thì mình còn có được thể mua được mấy cái món mỹ phẩm giá cực kỳ rẻ nhưng mà đảm bảo xịn. Thì trong đây thì nếu mà ai muốn cảm giác thoải mái hơn, mới mẻ hơn, thay vì cứ đi cái Sài Bay 101 mãi, hay là muốn đi shopping cho thoải mái ngày cuối tuần hay là ngày cuối cùng ở lại Đà Bắc á, thì nên ghé qua đây nha. Tại vì hai chỗ nào cũng vào tiền mình hết, mình mệt không biết sao về. Chung quy là nếu mà ai thích ăn á thì đi qua bên Sài Bay 101. Còn nếu mà ai thích mua sắm cho mỗi giò mỗi cảnh thao tiền á thì nên qua Adelaide for Fun, vì ở đây có rất nhiều luôn. Thế cho nên là mình quyết định là mình sẽ đi cả hai để bào tiền một lần. Thế cho nên là mọi người nếu mà thích thì nên thử luôn cả hai nhé, đừng đi một bên, lẽ một bên nó thiếu, phải có cả cặp chứ. Vậy thôi, mình mệt rồi. Bye bye mọi người. À quên, nhớ like, share và subscribe cho cái Soy TV channel, như dặn hoài dặn mãi luôn đó. Yêu.